Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Quý vị thân mến, tục ngữ có câu Bắc thang lên hỏi trăng già, phải chăng phận gái mưa xa giữa trời. May ra gặp được giếng khơi, vừa trong vừa mát lại nơi thanh nhàn. Chẳng may số phận gian nan, lầm than phải chịu, phàn nàn cùng ai. Cuộc sống làm dâu xưa không chỉ là câu chuyện của những gánh nặng gia đình, mà còn là hành trình đầy gian nan của người phụ nữ. Đời bà nội tôi cũng vậy. Từ một cô gái đẹp nhất làng, bà đã trải qua những ngày tháng làm dâu trong gia đình đầy quyền thế, nhưng cũng lắm gian truân. Bà phải đối mặt với cuộc hôn nhân không mong muốn, những thử thách không ngừng. Câu chuyện là bài học về đức hy sinh, về cách đối nhân xử thế tuyệt vời của các cụ nhà ta thời xưa mà thế hệ chúng ta cần phải học hỏi. Trong chuyên mục đọc truyện đêm khuya đêm nay, chúng tôi xin gửi đến quý vị truyện ngắn với tựa đề Làm dâu nhà giàu của tác giả Thức Nguyễn. Xin chúc quý vị có những giây phút nghe truyện thật vui vẻ, ý nghĩa. Đừng quên ủng hộ kênh bằng cách nhấn đăng ký, chia sẻ và bình luận dưới video bên dưới nhé. Còn bây giờ dưới diễn đọc của Thu Hà, xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Khi ba chị em tôi lần lượt ra đời, nhưng không biết mặt bà nội tôi, chỉ nghe các cụ trong họ kể lại. Bà tôi đẹp lắm, bà đẹp nhất làng. Nhà cụ tôi sinh ra bà thì nghèo quá. Theo bác dâu cả tôi kể lại, thì nhà cụ ngoại nghèo rớt mồng tơi, nghèo lồi chôn ốc, nghèo nhất làng luôn. Mặc dù quanh năm đầu tắt mặt tối, ăn chả mấy khi được no, mà dãi dầu nắng mưa tứ mùa, bà nội tôi cứ lớn phồng phao, da trắng hồng. 14-15 tuổi mà bao kẻ ra người vào, nhà giàu có, nhà nghèo có, mà bà tôi cũng chưa ưng ai. Bà bảo rằng nhà nghèo quá, không một mảnh đất cắm rùi, quanh năm đi làm thuê làm mướn, mà lại đông chị em. 13 tuổi lẩy chẩy là đi chăn trâu cho nhà giàu. Cả năm được một đôi váy bằng vải sồi, sợi thô như cọng rơm. Suốt 4 mùa cứ có cái váy vá chẳng vá đục, và cái quần áo nâu bạc phếch dờn vai. Đến năm bà 16 tuổi, một chiều đông bà đi cắt dạ mướn về, thì cụ ngoại tôi gọi bà vào và bảo: Con gái lớn rồi, phải đi lấy chồng. Hôm nay cụ Tuần ở xóm trên đã đánh tiếng có lời xin con về làm dâu nhà cụ. Bà tôi nghe nói gả cho con cụ Tuần thì khóc và nhất quyết không đồng ý, vì bà tôi đã biết cụ Tuần có độc nhất một người con trai cầu tự, 16 tuổi mà lèo kha lèo khẻo. Theo như trong mắt bà nội tôi thì người bà lấy phải làm chồng, mắt toét, mũi sùi, chân đi hình chữ bát, lúc nào trên vai cũng vắt chiếc khăn mặt để chấm chùi cỏ ke nhự mắt. Mặt đá choắt mà răng lại còn vồ, khốn khổ nhất lại còn tam re tứ sẹo, nói chung là xấu nhất làng. 16 tuổi, nhưng con cụ Tuần, tức là cụ nội tôi, không biết làm gì ngoài tổ tôm sóc đĩa. Hai món này thì thông thạo nhất làng. Ông chơi hết ngày này đến ngày khác, có khi còn thông đêm tới sáng. Nhà cụ Tuần thì quá giàu, ruộng mấy chục mẫu, trong nhà lúc nào cũng mượn kẻ ăn người ở, trâu bò hàng mấy chục con, gà lợn đầy chuồng. Cụ nội tôi ngỏ ý lấy vợ cho ông tôi nói luôn: Tôi chỉ lấy cái chuyện, còn ngoài ra tôi không lấy ai. Chuyện là tên bà nội tôi lúc bấy giờ. Nhà cụ ngoại thiếu ăn, năm nào cũng phải đến nhà cụ nội vay thóc, năm này qua năm khác, nợ chồng nợ chất. Có điều cụ nội tôi có nhắc khi lâu không trả, chứ chưa hề nói nặng nhẹ gì. Vì thế cụ ngoại mang ơn nhiều lắm và quyết định dứt khoát gả bà nội tôi cho ông nội. Ngày gần cưới, cụ nội sai người ở gánh sang cho nhà cụ ngoại mấy chục thúng thóc, mà cả đời cụ ngoại trong nhà chưa từng có nhiều thóc đến như vậy. Đến ngày cưới, nhà cụ nội giết trâu bò, lợn gà linh đình, làm cỗ cưới mời xóm làng, và cũng sai gia đình khiêng cho nhà gái 2 con lợn, đám cưới to nhất làng từ trước đến nay. Lúc đón dâu, ông nội tôi diện bộ cánh oách lắm, nhưng cũng chẳng làm ông đẹp thêm lên chút nào.
vẫn thân người ngẳng mà mặt vẫn tam re tứ sẹo, mắt lúc nào cũng toét nhoẻn cỏ ke vì tội thức đêm tổ tôm sóc đĩa. Riêng bà nội tôi thì rực rỡ trong bộ váy áo mới, nhưng mặt thì buồn so, nước mắt ngắn dài, trông tội nghiệp lắm. Đám cưới cũng diễn ra suôn sẻ, chỉ khi đến bữa tối dọn cơm, chị em họ hàng thân cận ở lại ăn, thì phát hiện bà nội tôi đã đi đâu mất. Buổi tối bữa cơm dọn ra, mọi người tá hỏa khi không thấy cô dâu đâu cả. Mọi người nhốn nháo đi tìm. Mấy cụ cao tuổi có chức tước trong làng bảo mấy trai tráng trong họ cùng mấy tuần đinh cầm thừng cầm thước đi bắt về. Phải lùng sục từng nhà trong cái làng quê nhỏ bé chưa đầy 50 nóc nhà, hỏi rằng trốn đâu cho thoát. Các cụ dặn nếu bà tôi không chịu về thì đánh gãy chân rồi trói lại khiêng về. Cụ nội tôi giàu có, lại chơi nhiều với các cụ có máu mặt, chức sắc trong làng. Khi nghe các cụ nói vậy, cụ đứng ra giữa nhà nhẹ nhàng nói: "Thưa tất cả các cụ, cháu nó không bỏ trốn, mà trước khi đi cháu đã xin phép tôi rồi. Cháu bảo người mệt, xin phép thầy cho ở lại nhà mấy hôm, nên tôi đã đồng ý. Vậy giờ xin mời các cụ và mọi người xơi cơm, không phải đi tìm cháu nó nữa." Cụ bà nghe thấy cụ ông nói thế thì nguýt mồm không bằng lòng, bỏ ăn vào buồng nằm, chỉ còn những người ngồi ăn, chỗ này thì thầm, chỗ kia thì thào. Đây cũng là lần đầu tiên trong làng có chuyện cưới về mà cô dâu đi trong ngày cưới. Ông nội tôi là người sung sướng nhất, vì tuy tiếng là có vợ nhưng vẫn được tự do tổ tôm sóc đĩa cả đêm mà không ai ngăn cản. Thấy cụ ông tôi có nhời như vậy nên các cụ và mọi người cứ đánh chén thoải mái. Nhờ vậy mà bà nội tôi không phải chịu trận đòn như tử. Một tuần cứ thế bình yên trôi qua, cụ nội tôi mới sang nhà cụ ngoại. Cụ nội vào đến sân đã thấy cụ ngoại khép nép đi ra chào hỏi. Tiếng là thông gia, nhưng trước kia cụ ngoại là kẻ ăn người ở nên cứ khúm núm như chủ với tớ. Cụ nội ân cần bắt tay cụ ngoại và cao giọng: "Từ hôm con chuyện về nhà, cháu nó vẫn khỏe chứ?" Cụ ngoại nghe thấy thế thì hồn vía lên mây sợ quá. Cụ lễ phép thưa: Dạ thưa cụ, con tưởng cháu nó vẫn ở bên nhà. Từ hôm cưới cháu nó chưa về nhà hôm nào ạ." Cụ nội nhẹ nhàng nói: "Giờ tôi với ông đã là thông gia, ông đừng xưng hô như vậy, kém thân mật đi." Cụ ngoại gái đầu thưa: Dạ, cụ có lòng bao dung dạy thế, nhưng chúng con nào dám. Chúng con lúc nào cũng giữ đúng bổn phận, là phận tôi tớ, kẻ ăn người ở." Cụ nội cười nói với cụ ngoại: "Tôi cho phép rồi đây. Nếu từ nay mà ông cứ ông con với tôi là tôi không đến nhà ông nữa đâu." Cụ ngoại cứ cúi mặt không biết nói thế nào. Trước khi ra về, cụ nội còn ghé tai cụ ngoại nói nhỏ: "Này, giờ cháu nó đã là con nhà tôi rồi. Nó thích chơi đến bao giờ tùy nó, nhưng không được chửi đánh nó. Còn cơm gạo thì ông không phải lo, hết tôi sai người mang sang." Rồi cụ nội hạ giọng nói nhỏ với cụ ngoại: "Cái làng mình nhỏ, nhà thì thưa, hơn nữa nhiều nhà thiếu ăn, cơm đâu có mà cho nó ăn trực mãi. Nên ông cứ nghe tôi, cứ kệ cháu nó, chơi chán khác về. Nếu ông đi tìm thì chỉ tổ để người ta bàn tán chuyện nọ chuyện kia thôi." Cụ ngoại chỉ biết cúi đầu nghe theo. Cụ nội dặn dò cụ ngoại xong rồi ra về. Quả nhiên vài ngày sau bà nội tôi trở về. Cụ ngoại không chửi bới mà chỉ nhẹ nhàng bảo: "Con này, con về nhà cụ Tuần là chuột sa chính gạo, suốt đời không phải lo ăn lo mặc, mà bố mẹ với anh chị em cũng nhờ cụ mà đỡ khổ đi nhiều." Cụ nói thế nào thì nói, nhưng bà dứt khoát khóc không về nhà chồng. Cụ nội tôi thì thỉnh thoảng sai người gánh lúa sang cho nhà cụ ngoại, gạn ao lại sai người mang cá sang, rồi hai cụ cùng nhau uống rượu. Cụ nội ông không hề sốt ruột. Có cụ nội bà thì cứ thở ngắn than dài: cưới vợ cho con
mà dâu con đâu chả thấy, nay gánh lúa, mai gánh lúa sang cho. Lúc vắng người, cụ nội ông mới khẽ bảo cụ nội bà: Bà này, bà không nhìn xa trông rộng gì cả. Khi chết có bao nhiêu tiền của cũng không mang đi được. Rồi ai là người lo cho con trai bà sau này khi tôi với bà về với tổ tiên? Con trai bà thì vào dạng khó coi, đến những đứa bình thường nó còn chưa muốn lấy, khốn chi con bà lại muốn lấy gái xinh nhất làng. Hơn nữa tôi để ý, con này nhà nó nghèo nhưng biết thu vén. Nếu sau này chẳng may tôi với bà có nằm xuống thì nó còn gìn giữ cơ ngơi này. Chứ như con bà không ai quản, cứ tổ tôm xóc đĩa, thì 10 mấy cơ ngơi này cũng đội nón ra đi. Cụ bà giờ đã hiểu ra nên cũng năng đi lại thân mật. Lúc thì mấy cái áo cát bá, khi thì mấy cái váy lính mà chỉ nhà giàu mới có. Tuy vậy bà nội tôi vẫn mặc áo bạc màu sờn vai, váy xồi vá đụp mặc hàng ngày, tuyệt nhiên không đụng đến những váy áo cụ nội mang cho. Ông nội tôi thì khoái quá, chẳng ai quản được nên vẫn chơi bời thỏa thích. Tết đầu tiên cụ nội sai người đưa cho cụ ngoại tiền sắm sửa Tết. Sai ông nội mang sang nhà vợ đôi gà sống thiến, 2 quả giò và cặp bánh chưng. Đến nơi ông vội bỏ ở hè rồi chạy ngay ra đình làng, vì thò lò sóc đĩa còn đang đợi ông. Lần đầu tiên nhà cụ ngoại có được cái Tết đầy đủ, nhưng bà nội tôi dứt khoát không ăn những thứ cụ nội mang sang, chỉ ăn dưa muối. Thương con, cụ gắp vào bát cho bà miếng giò hay miếng cá, bà lại gắp bỏ vào đĩa. Tết xong cụ ngoại mời cụ nội sang nói chuyện. Đại khái thưa rằng nếu không bảo được con thì không biết lấy gì trả nợ. Cụ ông tôi cười khẽ bảo rằng: Ông yên tâm, nếu cháu nó chịu về làm con nhà tôi thì cái phúc nhà tôi lớn. Nếu 4 năm sau cháu nó không về thì tất cả số nợ của gia đình ông coi như kiếp trước nhà tôi nợ ông, kiếp này tôi trả, hai nhà không ai nợ ai cả. Cụ ngoại tôi cứ quỳ dưới đất, vừa khóc vừa lạy cụ nội. Cụ nội phải đỡ cụ ngoại dậy, cụ ngoại mới chịu dậy cùng ngồi nói chuyện. Từ hôm đó ngày nào hai cụ cũng thủ thỉ nói chuyện với bà nội. Nếu phải nhà khác họ đã đánh cho như đòn, rồi nợ nần họ đòi, có mà điêu linh không yên được mới thôi. Họ nào là phải bán xới đi tha phương, nào là con giúp cả nhà có cái ăn cái mặc, con cứu sống cả nhà. Hai cụ nói thế nào thì nói, có điều bà nội vẫn chưa nhất trí, nhưng cũng không khóc nữa. Mưa dầm thấm lâu, ngày nào cụ ngoại bà cũng thẽ thọt với bà: Con gái có đẹp thì cũng không mải ra mà ăn được. Hối đứa ham chồng đẹp, nay nó đánh, mai nó chửi. Hơn nữa đàn bà sinh một vài đứa con ra thì còn ai chuộng nữa. Nhất là nếu đói rách, cơm không đủ ăn thì mấy mà thành sọm. Con về đấy, chồng con quá xấu thật, nhưng mọi người thương, thế là còn mong gì nữa. Nếu con về mà biết sinh con, biết đâu chồng con nó bỏ cờ bạc đêm hôm, may mà béo tốt, mắt không còn toét nữa, thì cũng đâu đến nỗi xấu lắm. Tôi nghe bác dâu cả kể lại mà không nhịn được cười. Những cái sẹo bằng cái chén to dài mà ngày bé để lại, mà có phải một cái đâu, lởm chởm xung quanh đầu. Giờ tóc có tốt cũng không che kín được. Chân đi vòng kiềng bẩm sinh, mồm vỏ răng thưa, thì béo cũng không khỏi được. Không biết do những lời đường mật của cụ ngoại rót vào tai hay do muốn trả ơn nhà cụ nội mà bà nội tôi ngồi yên không nói gì. Vào một ngày tháng 5, mọi người ra đồng gặt lúa chiêm. Cụ nội tôi sai người gạn cá dưới ao. Sau khi gạn xong, cụ chọn 2 con chấm to, bảo người mang sang nhà cụ ngoại và dặn là trưa cụ sẽ sang ăn cùng. Buổi trưa hôm đó, hai cụ chén tạc chén thủ, chuyện to chuyện nhỏ, không biết hai cụ bàn chuyện gì mà gật gù vui vẻ lắm. Khi mặt trời vừa tắt bóng, bà nội tôi cũng đi gặt mướn về. Cụ ngoại liền sai bà đi gánh nước. Thời đó cả làng đều dùng chung một cái giếng đình.
Mọi nhà đều ra giếng gánh nước về uống và nấu ăn. Nhìn chum đá cạn, bà nội tôi gánh đôi vỏ ra giếng lấy nước. Không biết nhà chồng đã bố trí sẵn ở góc tường gần đó. Khi bà vừa từ giếng gánh đôi vỏ lên thì ông nội tôi được sự hỗ trợ của hai người ở, xông ra túm chặt lấy bà nội. Đôi vỏ rơi xuống đất, vỡ tan tành. Ông nội được hai người giúp sức vác bà nội lên vai chạy về nhà. Nói là ông vác cho oai, chứ thật ra là một người cầm chân, một người cầm đầu, còn ông nội tôi đi ở giữa, thấp bé chủ yếu là do hai người kia nâng đỡ. Khi về đến sân, trời nhá nhem tối, họ bỏ bà nội xuống. Vừa lúc đó, cụ nội ông từ trong nhà bước ra gọi lớn: "Con nó đi chơi về rồi." Cụ nội bà nghe thấy cụ ông gọi, vội vàng niềm nở bước ra: "Con đi chơi về rồi đấy à? Vậy con đi lấy gạo thổi cơm đi nhá." Bà nội tôi bẽn lẽn cúi đầu dạ một tiếng, rồi cụ nội đon đả bảo: "Gạo ở trong vỏ ở bếp đấy, con vào lấy mà thổi đi." Nội bỡ ngỡ lần đầu tiên thổi cơm ở nhà chồng. Nhà cụ đã chuẩn bị sẵn hết thức ăn nên bà chỉ việc thổi cơm. Cụ nội cầm bộ áo mới tinh từ trong buồng ra đưa cho bà, nhẹ nhàng bảo: "Con đi tắm đi rồi ăn cơm. Bộ áo cát bá và váy lĩnh này là mẹ may cho con đấy." Đón váy áo trên tay mẹ chồng, bà nội tôi bẽn lẽn ngại ngùng. Bữa cơm tối được dọn ra dưới ánh đèn măng sông. Trên mâm nào cá kho, giò lợn, thịt gà, cơm trắng. Nhưng bà tôi ăn đâu thấy ngon. Khi ngồi giáp mặt với chồng với bộ mặt cỏ ke cóc cách, cùng hàm răng vẩu, thân hình còm nhom mà lại đen cáu bẩn, bà nén thở dài. Hai cụ hiểu hết được nỗi lòng của bà nội. Tối cơm nước xong, cụ bà bảo bà nội vào ngủ cùng buồng. Tối hôm đó, cụ thủ thỉ nói chuyện tâm tình cùng bà: "Mẹ biết con về làm dâu nhà mẹ là con thiệt thòi, vì chồng con yếu đuối, không như được người ta. Nhưng bố mẹ mong con thương hai thân già mà gìn giữ cơ nghiệp, vì bố mẹ cũng chỉ có một mình nó. Chẳng biết do thương hại hai cụ hay do số phận mà cụ vui vẻ ở lại. Tuy làm dâu, nhưng bà nội tôi chỉ sáng dậy nấu cơm cho bố mẹ và bà cùng ăn. Còn ông nội tôi tuy có vợ, nhưng vẫn được chơi bời tự do. Cụ nội bảo khi nào ông 20 tuổi mới cho bà ngủ cùng buồng, vì ông yếu." Nghe đến đây tôi không nhịn được cười. Bà nội tôi thấy vậy càng sướng, vì không muốn giáp mặt ông. Cứ sáng ra bà lo cơm canh cho bố mẹ chồng, xong là thả thuyền xuống ao hái rau muống, rồi ra đồng đếm người làm về để báo cáo với mẹ chồng. Nhà cụ nội tôi giàu có, nhưng trong nhà lúc nào cũng có kẻ ăn người ở. Rồi mùa màng cấy gặt, tương cá ướp cả quanh năm, rau muống dưới ao. Đến bữa bà nội tôi nấu cơm xong là gánh ra cho thợ, trâu bò thì thuê người chăn. Đang từ cảnh đi làm thuê làm mướn, nay bỗng dưng bà nội thành bà chủ, ăn mặc đẹp. Bà đã đẹp lại càng đẹp hơn. Cụ nội tôi giao cho bà nội tay hòm chìa khóa, nhưng bà rất phân minh, không lợi dụng mang của về cho nhà mình. Cụ nội tôi thấy thế càng quý bà. Nhiều khi cụ còn sai người gánh lúa cho cụ ngoại mà không để bà nội biết. Từ đó gia đình cụ ngoại cũng không đến nỗi thiếu thốn, đủ ăn, đủ mặc. Ngày tháng trôi qua, đến khi ông nội tôi 20 tuổi, cụ nội gọi ông bà vào nói: "Giờ đến tuổi rồi, hai vợ chồng con ngủ chung một buồng." Nhưng bà nội tôi thưa: "Dạ con chấp nhận, nhưng với một điều kiện là ông ấy không được đi đánh tổ tôm, sóc đĩa nữa. Nếu mà đêm hôm cứ đi chơi nữa thì con chỉ ở đây trả nợ cho hai cụ thôi." Cụ nội nghe thấy thế thì kiên quyết bắt ông nội tôi không được chơi bời nữa. Nếu không nghe thì cụ sẽ từ và đuổi ra khỏi nhà, nhận bà nội làm con gái. Ông nội tôi nghe thế thì sợ, vì ông quen ăn sướng rồi. Có đến nhà khác họ nể mà cho ăn, nhưng cơm nhà họ độn toàn sắn và cả mặn chát, ông cũng không nuốt nổi. Rồi ông trời cũng phù hộ,
Cuối năm bà nội tôi sinh bác trai. Bác bụ bẫm, trắng trẻo, sao y bản chính của bà nội. Cả nhà cụ nội mừng hơn được hũ vàng. 10 năm liên tiếp, bà nội tôi sinh được 3 bác trai và bố tôi là 4. Nói chung 3 bác đều đẹp, chỉ có cái tướng đi hình chữ bát thì y như ông nội tôi. Bố tôi thì xấu nhất, xấu là so với 3 bác tôi, chứ còn so với ông nội tôi thì vẫn đỉnh hơn nhiều. Thế rồi 2 cụ nội già yếu rồi mất, nhưng cũng mãn nguyện vì có người nối dõi. Lại nói chuyện về bà nội tôi. Bố mẹ chồng mất, bà quán xuyến nhà cửa, và từ ngày có con, ông nội tôi bỏ được cờ bạc. Ông chiều bà lắm. Khi có con dâu, bà không phải làm gì, mà bà giao lại mọi công việc cho bác dâu cả nhà tôi. Theo bác dâu cả tôi kể lại, khi bác trai cả nhà tôi 16 tuổi thì bà nội tôi đi lấy vợ cho bác. Khi bác mới về làm dâu, ông nội và bà nội tôi chưa đến 40 tuổi. 21 tuổi bà nội tôi đã sinh ra bác. Khi bác 16 thì lấy vợ. Lúc đó ông bà nội tôi mới 37 tuổi. Theo như lời bác kể thì bà nội trẻ lắm, người trắng trẻo mà lúc nào cũng mặc váy lĩnh trùng gót chân, áo cát bá cái nào cái ấy sạch sẽ, gọn gàng, khăn nhung vấn vắt vẻo, đoạn tóc thừa. Nhìn bà đẹp lắm. Trái lại, nhìn đến ông nội thì không cân xứng với bà một tí nào. Bà trẻ đẹp bao nhiêu thì ông nội xấu bấy nhiêu. Người ông gầy còm lọt thỏm trong bộ quần áo rộng thùng thình. Mùa hè nóng bức, tóc căn ngắn, bao nhiêu cái sẹo thi nhau phô ra. Ngày trẻ ông để tóc tốt thì còn che khuất bớt đi. Nhìn những tầng lớp ria sẹo của ông cũng hiểu được sự vất vả của cụ tôi nuôi ông ngày bé khổ sở như thế nào. Mùa đông thì nắng ấm, mà ông lại mang ghế ra góc sân ngồi sưởi. Mùa hè thì suốt ngày cởi trần với cái quần quá gối, tay phe phẩy cái quạt mo. Mới gần 40 tuổi mà nhìn ông nội tôi hom hem như một ông lão già sụ, người gầy như bộ xương khô, mà quanh năm ông không phải làm gì. Mùa đông thì tìm chỗ ấm, mùa hè thì tìm chỗ mát ngồi. Mà ăn thì toàn ăn ngon. Nếu như có phải làm, chắc ông cũng không có sức mà làm được. Cái vai thì so lại, cái cổ thì rụt xuống. Nói tóm lại, ông tôi được mọi người ưu ái, chiều chuộng, nâng niu bao nhiêu thì Thượng Đế lại ban phát cho ông nội tất cả những cái xấu. Nghe nói 2 cụ nội tôi hiếm muộn, đi lễ rồi cầu tự, chạy chữa khắp nơi. Đến lúc nghĩ không còn hy vọng gì thì ngoài 30 tuổi mới có được ông nội. Đến khi bác về làm dâu thì 2 cụ nhà tôi đã mất rồi. Bao công to việc lớn trong nhà toàn bà nội quyết định. Từ thuê người làm đến bán trâu bán bò, xây thêm kho chứa thóc, ông nội tôi không bao giờ tham gia. Bác dâu tôi nói bác trai thì đẹp, nhưng cũng tổ tôm sóc đĩa giống ông nội trước kia. Được cái bác trai tôi khỏe mạnh, cày bừa giỏi lắm. Thời vụ cày cấy gặt là vợ chồng bác cùng thợ suốt ngoài đồng, tối về vẫn đàn đúm tổ tôm được. Bà nội tôi ở nhà cơm nước cho thợ. Cứ tầm nửa buổi là bác trai tôi lại về lấy nước và báo số người để bà nội tôi biết mà nấu cơm. Bà nội tôi xưa nghèo khổ nên hà tiện. Cứ theo lệ mỗi người là bà ấp cho 3 miệng bát cơm và một con cá giếc ướp mặn và mấy quả cà nén. Mọi người ăn không được no nên bác trai tôi toàn báo quân số tăng lên. Nhờ vậy mà thợ làm ai ăn cũng được no. Buổi tối trước kia khi còn 2 cụ tôi, thợ làm về thì ăn cơm tối. Nhưng bây giờ bỏ lệ đó mà đong cho mỗi người một bơ gạo để họ mang về nhà nấu ăn. Bác dâu cả cưới về được 2 năm thì bà tôi lấy vợ cho bác hai. Khi có thêm bác dâu hai về, bác dâu cả mừng lắm. Chị em sớm tối có nhau. Tối về 2 bác dâu lại cùng ngủ với bà Đồ Nhiều, là bà cô họ không có chồng con mà được cụ nội kêu mang về ở cùng. Nhà cụ tôi có lệ, khi nào 20 tuổi thì mới ngủ cùng chồng. Vậy 2 bác cứ tối khi hết việc là lại cùng nhau đi ngủ. Cứ vào tầm 20 tháng Chạp, bà nội tôi lại gọi vợ chồng 2 bác lên cho mỗi người một số tiền. Đại khái là cho tiền mua quần áo Tết
và tiền mang về mừng tuổi bố mẹ với các em bên nhà. Nói về bác trai cả tôi thì chết cười. Tiền bà nội cho cầm chưa ấm tay đã đi chơi thò lọ xóc đĩa hết, quần áo chẳng may được. Đến Tết bác vẫn diện bộ cánh sờn vai cùng với bác gái đi về nhà vợ lễ cụ. Đi đường bác bảo bác gái: "Đằng ấy cho tớ vay số tiền đó, nếu tớ chơi thắng tớ trả đằng ấy lãi gấp đôi để đằng ấy mua cái váy lĩnh mặc cho oách." Bác gái khẽ bảo: "Tiền tôi để ở nhà, khi nào về tôi lấy cho." Bác trai tôi mừng lắm, một lúc lại muốn về vì đám thò lò xóc đĩa ở sân đình làm ông nóng ruột, đứng ngồi không yên. Cuối cùng bác gái cũng phải về. Bác trai về đến ngõ thì bảo bác gái về lấy tiền mang ra cho. Bác gái về lấy mãi không mang. Bác trai sốt ruột thập thò ở cổng khẽ gọi. Ai ngờ bác gái thưa toáng lên. Bà nội thấy thế hỏi: "Cái gì thế?" Bác gái mới nhẹ nhàng thưa rằng: "Nhà con bảo về lấy tiền cho nhà con mượn." Ôi trời, bà máu sáu cơn. Bà nội tôi vớ ngay được một cây gậy chạy đuổi định ghẻ cho bác trai một trận. Nhưng bác trai đã nhanh chân chạy được, vẫn không quên giứ nắm đấm về phía mặt vợ. "Mai ra đồng không có bà ấy thì mày chết với tao." Lại nói chuyện về bác trai cả nhà mình. Sau khi bị ăn quà lừa ngoạn mục của bác dâu, đã không có tiền để chơi sóc đĩa mà còn suýt bị trúng một nhát đòn gánh của bà nội mình, nên bác cũng chồn, mặc dù bác cay cú bác dâu lắm. Dù tức đến đâu bác cũng không dám đánh bác gái, vì bác biết nếu bác gái bị đòn, bác sẽ bỏ về nhà đẻ ngay lập tức. Khi đó ai sẽ dậy sớm cơm nước, rồi còn dọn chuồng trâu chuồng bò, cho lợn gà ăn. Vì thế bác gái được mẹ chồng bảo kê, nên bác trai đành phải chịu. Nói về bác hai nhà mình, bác cũng phốp pháp đẹp trai. Nào mình có biết mặt hai bác trai như thế nào, chỉ nghe kể lại bác cả chơi bời bao nhiêu thì bác hai lại hiền lành bấy nhiêu. Bác cũng chịu khó, được cái dễ bảo. Thật tình mà nói, bà nội tôi tham người làm nên xấu cũng được. Vậy là bà tìm được một người hơn bác 1 tuổi mà mắt lại có re. Nói chung là bác dâu hai xấu, vì tôi có biết bác đâu, vậy mà bác trai cũng đồng ý. Nếu như bác cả nhà tôi mà bà nội chọn vợ cho xấu như thế thì không đời nào bác ấy chịu lấy. Bác kén lắm. Vì vậy bà tôi tìm bao đám nhưng bác đâu có chịu. Bác dứt khoát bắt bà nội phải đi hỏi đúng người bác chọn thì bác mới chịu lấy. Bác nịnh là bác dâu trưởng. Bây giờ tôi cũng phải công nhận là bác xinh gái lắm. Bác hai lúc còn nhỏ cứ Tết là được tiền mừng tuổi, nhưng cũng chỉ hết Tết là nhắn. Khi thấy bác có tiền là bác cả lại ngọt ngào bằng mọi cách vay bằng được. Nào là nếu thắng sẽ trả gấp đôi, nhưng thực ra cái kẹo kéo cũng chẳng có. Bà tôi bực lắm, cứ mỗi lần như vậy là lại chửi cho bác trai cả hết lời. Nào là cái loại mày thì thế này thế nọ. Bà chửi mặc bà, bác cả cứ phớt lờ như không nghe thấy. Từ khi bác hai có vợ, bà nội tôi cho tiền và bảo bác là đưa vợ giữ cho, nhưng chưa kịp đưa thì bác cả đã vay hết mất rồi. Nhà bà nội tôi giàu có như thế, nhưng bà tôi hà tiện lắm. Bà bảo có những 4 thằng con trai thì phải tằn tiện chắt bóp, thì về sau còn lo cho 4 thằng mỗi đứa một dinh cơ. Gạo thóc đầy nhà, nhưng tối bà tôi thổi cơm. Mấy ngư bác tôi bảo sức ăn mà tối được vài 3 vực cơm. Ăn xong lại đập lúa, sàng sẩy đến 10 giờ đêm mới được nghỉ tắm giặt. Có hôm hai bác dâu xay thóc, giã gạo xong đói quá, hai bác bảo nhau đi luộc khoai ăn. Khoai chín hai bác đun nước chấm để chấm. Đang ăn, hai bác thấy bà nội tôi xuống thì sợ, vội ấn rổ khoai và niêu nước chấm vào gầm giường. Chả may con chó thấy cứ vộc mồm vào niêu nước chấm liếp tèm tẹp. Bà tôi cúi xuống nhìn thấy, hai bác cuống cuồng vội kéo rổ khoai ra và nói: Dạ thưa mẹ, chị em con hôm nay ăn sớm đập lúa xong đói quá, nên chúng con có luộc mấy củ khoai ạ. Bà nội tôi tươi cười mắng yêu: Bố cái chúng mày, từ mai muốn ăn tối, ô luộc sẵn cho đến khi nghỉ mà ăn. Chả biết do quyên hay thế nào, nhưng không thấy hôm nào bà tôi luộc cho.
Hai bác dâu cứ ngày ra đồng, tối về làm việc. Bác kể là hôm đó giỗ cụ nội tôi, nhưng bà nội cũng không nhắc bảo hai bác ở nhà. Hai bác trai ở nhà làm cơm giỗ, gà trong chuồng, cá thì gạn dưới ao. Biết chắc bà nội tôi không ra đồng, hai bác dâu ra nhổ mỗi chị em một gánh mạ, mang thẳng ra chợ ngâm bán. Có tiền mua bánh ăn no xong về nhà đẻ chơi. Gần tối hai bác hẹn nhau ra cầu hồ rửa quăng gánh cho ướt. Vẫn bộ quần áo lấm bùn lúc sáng, hai chị em tất tà về nhà. Bà nội tôi thấy hai bác về muộn hơn mọi khi thì cứ suýt xoa: quên mất, sáng U không bảo hai đứa nghỉ, hôm nay giỗ cụ. Thôi vào nhà ăn cơm đi, U phần hai đứa đấy. Hai bác dọn ra đánh chén cơm ngon, thức ăn đầy mâm. Các bác nhà mình giờ mất hết rồi, nhưng nghĩ đi nghĩ lại cứ ngậm ngùi thương bác dâu hai. Bác tên là Tám. Vì bác là thứ 8, gia đình bác đông anh chị em, nhà nghèo nên bác đảm việc lắm, mọi việc thông thạo làm giỏi. Chính vì thế tuy nhìn bác re sẹo, bà nội vẫn nhất định hỏi xin bác về làm dâu. 11 năm ở nhà chồng, 8 năm còn chồng, sau chồng mất lại chịu tang 3 năm. Bác dâu cả kể là thương thím hai quá. Giọng bác nghẹn lại. Tuy vợ chồng ở cùng nhà 8 năm mà chưa được ngủ cùng với nhau ngày nào. Bác bảo từ ông nội cho đến các bác 16 thì cưới, nhưng cứ đúng 20 tuổi là bà xem ngày tốt, rồi mượn một người mắn đẻ nuôi con mát tay đến trải chiếu giúp rồi trả cho họ một ít tiền. Bác cả cũng vậy. Bác hai tôi còn mấy tháng là sang tuổi 20, sắp được mượn người trải chiếu thì bác trai tôi ốm. Bác bảo giá như thời bấy giờ thì chữa được, nhưng thời đó còn lạc hậu, cứ gọi là bệnh đau bụng kinh niên. Bác tôi chỉ đau bụng, bà tôi cứ đi lễ rồi xin nước các cửa đình cửa chùa cho bác uống mãi mà không khỏi. Càng ngày càng đau nhiều, đến khi thổ ra huyết rồi mất. Lúc gần mất, bà tôi gọi bác Tám và bảo bác ngồi lên giường để cho bác trai gối đầu vào đùi, và dặn nếu sau này bác gái có mất xuống còn nhận được nhau. Bác cả nói: khổ thật, sau này tiến bộ thì biết bác là bệnh đau dạ dày. Mà cũng lạ, sao bà nội ông nội không ai bị đau dạ dày, mà cả 4 người con của ông ai cũng bị đau dạ dày, cùng một bệnh như vậy. Sau khi bác hai tôi mất, bà tôi suốt ngày khóc, hòn vàng thì mất, hòn cùn thì còn, ám chỉ bác cả tôi. Bác dâu hai tôi sau khi chồng mất, ở thêm 3 năm cất mộ cho bác trai xong thì bà nội tôi gọi bác vào và nói: chồng con xấu số, thiệt phận mất sớm. Nếu con ở đây, U cho 3 xảo, con cày cấy được bao nhiêu, U cho con làm vốn riêng. Rồi U đánh tiếng đám nào ưng ý tương đối, U gả chồng cho con. U thương con quá, bước chân vào nhà chồng con mới 17 tuổi. Ngoảnh đi ngoảnh lại, con đã 28 tuổi đầu. Gần 30 mà vẫn còn lẻ bóng. Giá mà trời thương thằng hai không bị mắc bệnh hiểm nghèo thì con đã có mụn con với nó để vui vẻ và nương tựa tuổi già, thì U có chết cũng đỡ day dứt. U không nỡ nhìn thấy con khi về nhà U thế nào, mà giờ 11 năm sau con lại ra đi như thế. Ý U như vậy, còn ý con thế nào thì con cho U biết. Khi các con trưởng thành, lập gia đình, bà vẫn luôn vun vén. Những năm đó bà tự tay chuẩn bị của hồi môn cho từng người con dâu. Dẫu khó khăn, bà không để bất kỳ ai phải thiếu thốn. Bà bảo: làm dâu đã khổ, mình làm mẹ chồng phải thương con. Các con đến nhà ta không phải để chịu thêm khổ, mà để cùng ta giữ gìn gia đình này. Lúc này bà tôi không giàu có như xưa. Bà đã tốn bao nhiêu tiền chạy chữa cho hai bác. Ông nội tôi cũng mất khi cải cát bác hai được mấy tháng. Ông trời cũng thương bác Tám. Sau khi bà tôi đánh tiếng gả chồng cho bác hôm trước, thì hôm sau có ông Hương Trọng xóm dưới, vợ mất được 2 năm và được một đứa con trai, lên ngỏ ý với bà xin bác Tám làm vợ. Bà tôi giữ đúng lời hứa, đứng lên cưới cho bác. Nhà đẻ bác không mất gì. Sau cưới, bà cho bác mang về nhà chồng một cót thóc.
Thấy bác dâu cả nói chừng 20 thúng và cho thêm mấy xào ruộng cùng một cặp bò để vợ chồng cày cấy, không phải đi làm thuê cho người ta. Bác lấy bác Trọng cũng sinh được 5 người con, 3 trai 2 gái. Tuy lấy chồng nhưng vào thời vụ cấy gặt, hai vợ chồng bác làm xong lại đến làm cho bà nội. Về sau chúng tôi biết cứ Tết và dỗ bác trai là bác lại mang vàng mã, đồ lễ đến nhà tôi lễ cụ và dỗ chồng cú. Vì bố tôi là con út, sau này bà tôi giao cho thờ cúng bác. Lại nói bác cả nhà tôi sinh liền tù tì 5 năm mà lại có 3 chị con gái. Bác trai cả cũng mắc bệnh đau bụng kinh niên như bác hai. Bà tôi cũng đã bán mất rất nhiều ruộng để chữa nhưng bác vẫn không khỏi. Nhà bà bấy giờ tuy không nghèo nhưng cũng không được như xưa, không còn mượn người ăn kẻ ở vì ruộng không còn nhiều như trước. Trâu bò cũng bán còn có mấy con. Bây giờ bác trai cả ốm nặng không làm được nữa. Bà tôi lại lấy vợ cho bác ba. Bác trai ba cũng đẻ liền 3 chị gái. Bà tôi cứ thở dài. Bố mẹ đẻ ra thì toàn con trai, mà các con thì sinh ra toàn là cháu gái. Bác trai tôi đau quá rồi mất. Từ đó bà tôi ốm nặng, biết mình không qua khỏi được. Bà tôi gọi ông Lới, là anh em thúc bá họ với ông tôi, sang và nhờ làm chứng. Bà chia tài sản cho con cái. Bà bảo không yên tâm nhất về bố tôi vì vợ con chưa có. Bà cũng đi hỏi mấy người rồi mà họ không lấy. Bác dâu cả bảo bố tôi trông ngờ nghệch, 16 mà vẫn mũi sùi, ăn mặc thì lếch thếch, quần thì ống thấp ống cao, giày rút thì cái dài cái ngắn. Nói chung nhìn nó lôi thôi lếch nhếch quá. Bà chia cho bác cả 2 mẫu, bác ba cũng 2 mẫu, bố tôi cũng 2 mẫu. Bà nói 1 mẫu để bố tôi lấy vợ, 1 mẫu để làm nhà. Còn ao thì có 3 sào, chia đều cho mỗi người 1 sào. Riêng bố tôi được thêm 1 sào màu để thờ cúng bác hai. Bà dành phần ruộng đất tốt nhất cho các con trai, phần còn lại bà dùng để lập một quỹ chung và dặn dò. Các con sống có thể thiếu tiền, nhưng không được thiếu tình. Khi ai khốn khó, cái quỹ này sẽ là nơi con cháu tìm đến để nhớ rằng gia đình luôn là chỗ dựa vững chắc nhất. Sau khi bà tôi mất, bố tôi cũng lấy được vợ. Số ông bà hiếm cháu trai, mẹ tôi cũng sinh liền 3 chị em tôi toàn gái. Bố tôi chán nản bỏ đi, cả nhà không biết bố đi đâu. Trước khi đi bố tôi có nói: bố đi 9, phải về 10, bao giờ có con trai bố mới về. Bố không an tâm khi nhà không ai nối dõi. Lúc bố đi chị tôi 14, tôi thì 9 tuổi. Em gái tôi mới được 4 năm. Mình mẹ tôi nuôi 3 chị em, cũng một mình mẹ gả chồng cho 3 con. Ông trời cũng nhìn xuống, bố tôi lại có thêm được 5 người con, 3 gái 2 trai. Khi có con trai bố tôi về, họ hàng mang các em về nhận mẹ tôi và chị em tôi. Giờ các bác và bố mẹ tôi đều mất hết. Chị em tôi vẫn đi lại hòa thuận. Các em trai giờ cũng có mấy cháu trai. Bố tôi mất ở Bắc Ninh, đó là nơi bố tôi lấy thêm mẹ hai. Bố ốm mất, chị em và mẹ tôi lên Tất. Khi mẹ tôi ở quê mất, các em ở trên đó cũng về đầy đủ. Em trai đứng ra làm đám cho mẹ tôi với nghi lễ đủ đầy của một người con trai. Dẫu đời bà đã trải qua biết bao sóng gió, từ những ngày đầu làm dâu đến những năm tháng tảo tần nuôi dạy con cháu, cuối cùng bà đã tìm được sự bình yên trong tình yêu thương của gia đình. Những người con, người cháu dù trưởng thành với cuộc sống riêng vẫn luôn nhớ về bà với lòng kính trọng và biết ơn sâu sắc. Tôi nhớ trước khi mất bà còn dặn: gia đình là cái gốc, các con phải biết yêu thương nhau, biết nhường nhịn và đùm bọc nhau. Đó là gia tài quý giá nhất mà ta để lại. Dẫu bà không còn, hình bóng bà vẫn sống mãi trong trái tim của cả gia đình. Từ những bữa cơm sum họp đầm ấm đến những dịp giỗ chạp, mỗi lần nhớ về bà, ai nấy đều thầm biết ơn vì đã được sinh ra và lớn lên trong vòng tay yêu thương của một người phụ nữ tần tảo, giàu đức hy sinh.
Bà nội tôi chính là minh chứng cho sức sống mãnh liệt và tình yêu thương không điều kiện dành cho gia đình. Mỗi dịp con cháu quây quần, những lời dạy của bà lại vang vọng. Người ta có thể mất hết tiền bạc, nhưng đừng bao giờ đánh mất gia đình. Bởi vậy, dù thời gian có trôi qua, tình cảm ấy vẫn trường tồn mãi trong lòng chúng tôi. Quý vị thân mến, người ta thường nói đời là bể khổ, qua khổ là qua đời. Câu chuyện bà nội tôi là một minh chứng cho những nỗi khổ mà người phụ nữ đã trải qua trong cuộc đời làm dâu, làm mẹ. Bà là một người phụ nữ đẹp nhất làng, nhưng cuộc đời lại đưa đẩy bà về làm dâu tại một gia đình giàu có, nhưng cũng đầy gian truân. Bà đã phải chịu cảnh lấy chồng mà không có tình yêu, chấp nhận hy sinh cho gia đình nhà chồng, nhẫn nhịn vì lòng yêu thương cha mẹ, vì sự sống còn của cả nhà. Với lối kể chuyện sinh động, chân thực, khi tác giả kể về chính cuộc đời của gia đình mình, ta nhận ra rằng sống trên đời điều quan trọng nhất không phải là giàu sang hay địa vị, mà là cách chúng ta biết đối xử với nhau, biết sống vì người khác, biết cảm thông và chia sẻ. Đôi khi hạnh phúc không đến từ những điều to tát, mà chỉ đơn giản là từ việc chúng ta biết yêu thương và trân trọng những người xung quanh mình. Quý vị thân mến, thời lượng video ngày hôm nay đến đây tạm dừng. Sau khi nghe xong câu chuyện này, quý vị có cảm nhận như thế nào? Hãy để lại ý kiến của mình dưới phần bình luận để cho Lúa Vàng cũng như tác giả cũng được biết nhé. Còn bây giờ xin chúc quý vị có một giấc ngủ thật ngon. Xin kính chào và hẹn gặp lại.